So now today you are going to observe the physicality of your body. Dạ, hôm nay bây giờ mình sẽ học cách quan sát cái thân vật lý. And that's one of the practices which was taught alone as the practices that lead to enlightenment. Và bản thân cái cách thực hành này cũng được dạy như là một cách thực hành để đến được sự giác ngộ. The Buddha himself sometimes used this practice for to help the people to become enlightened right away. Đức Phật cũng đã đôi lúc chỉ cách này cho, đôi lúc chỉ cái thuật hành thiền này như là một cái thuật hành thiền để đến được sự giác ngộ ngay lập tức. So there is the case of the three ladies who became nuns because they didn't feel comfortable at home anymore. Trong kinh điển thì có ghi lại chuyện về ba cô gái. Thì ba cô này xuất gia trở thành ni sư vì không có cảm thấy thích ở nhà, tức là không có cảm thấy thoải mái ở nhà nên họ xuất gia. But they didn't like that the Buddha taught that body is not beautiful because they themselves believe that their body is beautiful. Và họ thì không có thích nghe Đức Phật giảng về quan sát cơ thể, tức là không có thích cái lời Đức Phật dạy về việc là cơ thể này nó không có thanh sạch. Bởi vì đối với họ mà nói thì họ rất là đẹp, cơ thể họ rất là đẹp. And then one day the Buddha called them to come. Và một ngày kia thì Đức Phật mới gọi cả ba người lại. And as they were coming, the Buddha created by his psychic power a form of a lady much more beautiful than the three. Thì bằng các thần thông thì Đức Phật mới tạo ra hình ảnh một cô gái đẹp hơn rất là nhiều so với ba cô, với ba người này. Then, as the three ladies saw that illusion of a beautiful body, they were very much amazed how beautiful it is. Và cả ba vị này đều cảm thấy bị mê hoặc bởi cái sự đẹp của cái cô gái mà Đức Phật tạo ra. And then at that moment, the Buddha, by his psychic power, made that body, that illusion of body, to become old and decay. Thì và một lần nữa với các thần thông của mình thì Đức Phật mới để cho cái hình ảnh cái cô gái này trở nên già nua và phân hủy, tàn hoại. As the ladies saw that body as it is old and decaying, they were again amazed because they thought that such a beautiful body certainly must be permanent. Và một lần nữa thì ba cô gái này lại bị cảm thấy sửng sốt vì họ nghĩ rằng một người đẹp như vậy thì cái đẹp như vậy nó phải là vĩnh hằng. And they thought that if this kind of body can also become old and decay, then certainly their own body is also impermanent. Và khi họ thấy rằng một cái người đẹp như vậy, một cái sự đẹp đẽ như vậy mà có thể mà còn là vô thường mà còn tàn hoại thì thân thể của họ thật ra cũng là vô thường thôi. So there was then another case of a monk who went for alms round and saw a beautiful girl. Còn có một câu chuyện khác về một vị sư thì trong lúc đi bát thì vị sư này mới gặp một cô gái rất là đẹp.
And then when he came back, he told his teacher, who taught him the scriptures, that maybe tomorrow he's not coming for a lesson because he might go back to the village and stay with that lady. Và vị sư này mới về và báo và mới nói chuyện với thầy của mình, và nói với thầy là có thể là ngày mai con sẽ không có đến học nữa, bởi vì con đã tìm một cô gái đẹp ở trong làng. So then he also came to his meditation teacher, and the meditation teacher instructed that monk to observe the 32 parts of the body. Rồi sau đó vị sư này mới lại tiếp tục đến gặp vị thầy hướng dẫn thiền của mình và nói thì vị thầy hướng dẫn thiền mới chỉ cho vị sư này hãy quan sát 32 phân phần của cơ thể. And then the monk went to a solitary place, contemplated on the 32 parts of the body, and became an anagami throughout one night. Và vị sư này sau đó mới tìm một chỗ thanh vắng và thực tập quan sát 32 thể trược. Và ngay trong đêm đó thì vị sư này đắc thánh A-la-hán. So from these examples you can see that it is really possible to become enlightened just by gaining the instruction for the 32 parts of the body. Qua hai mẫu chuyện này thì các bạn có thể thấy, quý vị có thể thấy là cái việc giác ngộ là hoàn toàn có thể khi mà mình quan sát 32 thể trược. There is yet another story. Và vẫn còn một câu chuyện nữa. In that story, a lady invited monks to stay for whole of the 3 months for their rains retreat on her land, and that she will care for them and provide them with food. Thì một vị nữ tín chủ mời một nhóm các nhà sư về an cư kiết hạ ở trên cái mảnh đất của mình. Thì vị nữ tín chủ này sẽ hứa là sẽ cung cấp vật thực và tứ vật dụng cho các nhà sư. So those monks stayed there, and the lady one day came to the place where they stayed, to that monastery, and asked the monks what are they doing there. Thì một ngày nọ thì vị nữ tín chủ mới đến chỗ các nhà sư đang thực tập và hỏi các nhà sư là các ngài đang làm gì đấy. And the monks explained to her the practice of observing the 32 parts of the body. Thì lúc đó các nhà sư mới chỉ cho vị nữ tín chủ cái cách mà họ quan sát 32 thể trược. So the lady went home and she practiced observing the 32 parts of the body. Sau đó thì vị nữ thí chủ đi về và thực tập theo những gì các nhà sư chỉ. And became an anagami. Và bà ấy cũng đắc A-la-hán. So then, as an anagami, she also gained the psychic power of telepathy. That she can know the thoughts of the other persons. Và cùng lúc mà vị nữ thí chủ này đắc A-la-hán thì vị này cũng có được các thần thông là tha tâm thông, tức là đọc được suy nghĩ của người khác. And she was interested whether the monks are also enlightened. Và bà ấy cũng tò mò xem không biết là các nhà sư này đã giác ngộ hay chưa. So she found out that none of those monks were actually enlightened. Và bà ấy thấy rằng không có một vị nào trong các vị này đã giác ngộ cả. And she thought, what might be the reason? Và bà ấy nghĩ là cái lý do của việc này là gì? And found out that it's because the monks are not satisfied with the food. Và tìm được lý do là hóa ra là vì các nhà sư không có được thoải mái với đồ ăn. And so she always scanned the thoughts of the monks in order to know what do they want to eat. Đó là vị nữ thí chủ này mới đọc suy nghĩ của tất cả các nhà sư xem họ muốn ăn gì. And so the monks, so one of the monks
after some time realized that somebody is watching his mind, because whatever he wants to eat, he gets that. Và trong đó thì một nhà sư nhận ra là có ai đó đang đọc tâm của mình, bởi vì tất cả những gì mà nhà sư nghĩ là nhà sư này muốn ăn trong đầu ấy, thì nhà sư đều nhận được hết. Nên mình biết là có người đang đọc tâm của mình. And so he thought certainly this lady supporter knows what I'm thinking about. So then she certainly knows all my thoughts of lust and hatred that may arise in my mind. Nhà sư này mới đoán rằng cái vị nữ thí chủ này có thể đọc tâm của ông ấy, vì biết là ngày nào mình cũng được ăn đồ mình muốn, thì có thể là vị nữ thí chủ này cũng sẽ đọc luôn được cả những cái tham muốn và những cái mong cầu xuất hiện ở trong tâm của ông. And so he ran away from the forest. Nên là ông bỏ chạy. He came up to the Buddha and said, "Oh Buddha, there's this lady, she knows what I think about. She may know all my bad thoughts about lust and ill will." Thì ông đến mách với Đức Phật là: "Ôi thưa Đức Phật, kính bạch Đức Phật, có người đọc tâm của con, và thể nào người đấy cũng biết được tất cả những cái suy nghĩ không tốt và những cái suy nghĩ về tà mạng ở trong con." And so please tell me some other place where I can meditate. Xin Đức Phật hãy chỉ cho con một cái chỗ khác nơi mà con có thể tập. But the Buddha said, "No, that place is the best one for you." Thì Đức Phật mới trả lời là: "Không, cái chỗ đó là cái chỗ tốt nhất dành cho con rồi. Đó là cái chỗ tốt nhất con có thể ở." So then, as the monks were well supported by the lady at the end of the rains retreat, by observing the 32 parts of the body, the same thing as she did, all of them became arahants. Và vào cuối của cái mùa an cư thì nhờ vào việc được cung cấp vật thực một cách đầy đủ và thoải mái, và thực tập quan sát 32 thân phần của cơ thể giống như vị nữ thí chủ đã làm, thì tất cả các nhà sư đều đắc A-la-hán. Now, according to my understanding, if you observe only body or if you observe only the mind, it will not be possible for you to become enlightened. Theo ý kiến riêng của sư, thì sư nghĩ nếu mà mình chỉ quan sát thân hoặc chỉ quan sát tâm thì rất là khó để giác ngộ. That's because if you do not understand the difference between the body and mind, you will not be able to get free from the idea of self in both body and mind. Điều đó xảy ra bởi vì khi mà mình không có phân biệt được cái sự khác nhau giữa thân và tâm, thì mình không thể nhìn ra được cái vô ngã nằm ở trong cả thân và tâm. So my idea is that those who were practicing only observing the body or observing the mind, they were able to understand the body and or the mind together with their limits, with their difference from the other part. So those who observed the body, they would understand it also as together with its differences from mind. And those who observed only the mind, they would understand it together with its difference from the physical body. I will continue. Theo như cái cách nhìn, cái góc nhìn của sư, thì tôi thấy là một người mà chỉ quan sát thân thì người đó sẽ chỉ thấy được chỉ thấu hiểu về thân và biết được sự khác của thân. Cũng như vậy, đối với quan sát tâm thì người đó cũng chỉ hiểu về tâm và thấy được cái sự khác của tâm. So how could that happen is through the knowledge. If you know that body is only what is physical, or if you know that mind is only what is mental, then you will be interested in what is the second part. So if you know body is only that what is physical, then through observing only the physicality of the person, you may be interested in
what is these feelings and what are the perceptions. And through that interest, through that curiosity that you want to know what is this happening, which is not physicality but happens, you may understand what it is and how it is different from the physicality. Of course, you will be curious about the remaining part of you. Ví dụ như nếu mà mình quan sát thân thì mình sẽ nắm rất là, mình chỉ quan sát thân thì mình sẽ nắm rất là rõ về về cái cơ thể vật chất, cơ thể vật lý, và khi đó mình sẽ có một cái sự tò mò, sự thắc mắc là của vậy cái phần còn lại là gì, cái cảm giác, tất cả cái cảm thọ này là gì, tất cả những thứ còn lại là gì. Thì khi đó mình thông qua cái sự tò mò đó thì mình sẽ biết được về tâm. So that's why I think that some people who observe just their body, the physicality of their body, may be able to understand mind even though they were not instructed to do that. Đó, theo như suy nghĩ thì đó là lý do tại sao mà những người mà họ chỉ học cách quan sát thân thì họ cũng biết được về tâm và giác ngộ, mặc dù là lúc mà họ nhận cái lời hướng dẫn thì họ chỉ nhận lời hướng dẫn về quan sát thân mà thôi. And the Buddha, he teaches observing the body first before he teaches observing the mind. Và Đức Phật thì dạy mình quan sát thân trước khi dạy mình quan sát tâm. So to understand not self in both body and mind, you must know the body and mind, because if you just understand body as impermanent, unsatisfactory, not self, you still may have the idea that there is some self in your mind. If you understand impermanence, unsatisfactoriness, and not self in the mind, you still may think that there is some self in the body. Nên là để thấu hiểu được cái vô ngã, cái giáo lý vô ngã trong cả thân và tâm thì mình phải quan sát cả thân lẫn tâm. Bởi vì nếu mà mình chỉ quan sát thân thì mình có thể hiểu được giáo lý về vô ngã trong thân, nhưng mà đôi khi mình sẽ bị kẹt với cái việc mình sẽ thấu hiểu về vô thường, thân là vô thường, vô ngã, vô tận nguyện, nhưng mà mình sẽ bị kẹt trong cái ý niệm là cái ngã có thể, tâm này có thể là cái ngã này có thể nằm ở trong tâm, và ngược lại, nếu mà mình chỉ quan sát tâm thì có thể mình sẽ hiểu được là tâm này là vô thường, vô ngã, vô bất tận nguyện, nhưng mà mình sẽ bị dính với cái ý niệm là cái thân có cái ngã ở thân. Tức là để thấu hiểu được về vô ngã thì mình phải hiểu được về vô ngã ở cả thân và vô ngã ở trong tâm. Nên là khi mà mình chỉ quan sát thân thì có thể là mình sẽ hiểu được cái thân này là vô thường, vô ngã và bất tận nguyện, nhưng mà mình không có hiểu được là cái tâm nó cũng là vô ngã. Và ngược lại, khi mình chỉ quan sát tâm thì mình sẽ hiểu được tận giáo lý là tâm là vô thường, vô ngã và bất tận nguyện, nhưng mình lại dính mắc vào cái thân, tức là mình không hiểu được cái thân là vô ngã. Okay, so we have it very light. Can we reduce the brightness? No, exactly. Maybe if you push it closer, it will be bigger. Oh, sorry, so further. I think the lady will have to move it.
Trân, can you reduce the brightness? I'm trying. Yeah, that's maybe too much. That's much better. Great. So when you're observing the body, the main purpose is to understand that all of the body is impermanent, unsatisfactory, and not self. Cái mục đích chính của mình khi quan sát 32 phần cơ thể là để hiểu rằng cái thân này là vô thường, vô ngã và bất tận nguyện. So as you're going through each part by part, you observe it as impermanent. That means that it decays, it brings pain, it doesn't work the way you want at certain times, and it may stop functioning. Và khi mình quan sát từng phần một thì mình sẽ hiểu được rằng nó mình sẽ hiểu được là nó vô thường ở cái đoạn là nó sẽ phân hủy, nó sẽ tàn hoại, đôi khi nó sẽ mang lại những cái sự đau đớn, và nó sẽ không có theo cái lời điều khiển của mình, cũng như là vào một ngày thì có thể là nó sẽ ngừng hoạt động. You also, so now there are 32 parts of the body explained in the scriptures, but it would be very difficult for you to follow exactly the procedure of learning and practicing in the way the scriptures suggest. Trong kinh điển thì có ghi rõ rất là kỹ về cái cách quan sát và thứ tự quan sát 32 phần của cơ thể, nhưng mà như vậy thì tức là với mình thì sẽ hơi khó để mình có thể nhớ và có thể đi theo đúng như cái thứ tự ở trong kinh điển đã ghi ra. And that is because first you would have to memorize several pages in the Pali text so that you understand the instruction perfectly. Cái nó khó đầu tiên là vì nếu mà mình muốn học theo thì đầu tiên là mình sẽ phải nhớ vài trang, tức là vài trang hướng dẫn bằng tiếng Pali để có thể biết được mình phải làm gì. If I asked you to memorize some pages before you can practice, I think most of you would run away. Nếu mà bây giờ sư bảo là bây giờ có mấy trang lý thuyết để rồi học hết đi rồi mới dạy, mới chỉ cách thực hành thì chắc là mọi người cũng không còn ngồi đây nữa. So instead, I have a way how you can practice in such a way that you do not have to memorize, and still you will be able to do quite a lot. Thì sư tự nghĩ ra, tức là sư sẽ chỉ cho mình một cách mình quan sát để mà mình có thể ghi nhớ một cách dễ dàng mà mình không có cần phải học thuộc lòng rất nhiều. The Buddha himself has mentioned that it's necessary to observe the body in different, various ways. So it would not be just one or several ways mentioned in the scriptures. Any other way that leads you to understanding the reality of the body is also correct. Đức Phật có khuyến khích mình quan sát cơ thể theo nhiều cách khác nhau, tức là không phải chỉ một, hai hoặc một vài cách được ghi ra, mà tất cả những cái cách nào giúp mình quan sát và thấu hiểu cái thân này đều được khuyến khích. So until now you have been observing your muscles.
Cho đến bây giờ thì các bạn vốn các bạn đã quan sát cái phần cơ và thịt của mình rồi. And as you were observing your muscles, you were observing those muscles in such a way that you could detach from them. Và mình đang quan sát những cái cơ và cái phần cơ và thịt của mình theo một cái cách mà mình có thể buông bỏ những sự dính mắc với nó. And now you will do something very similar, but you will go much deeper. Bây giờ thì mình cũng sẽ làm tương tự như vậy nhưng mà nó sâu hơn. When you are observing muscles, you are observing them from top of the head to the tips of the nose, to the tips of the toes. Khi mà mình quan sát cơ thì mình quan sát từ đỉnh đầu cho đến đầu ngón chân. And when you are observing the bodily parts, you will also observe them from the top of the head to the tips of the toes. Và cũng như vậy khi mình quan sát 32 phần của cơ thể thì mình cũng quan sát từ đỉnh đầu cho đến đầu ngón chân. So first of all, you will start with bones. Đầu tiên là mình sẽ bắt đầu với lại xương. So you observe bones in your skeleton. Đầu tiên là mình sẽ quan sát xương ở phần hộp sọ. And just like so first of all, you relax. When you sit down, you make your determination from now on for 60 minutes I will observe the parts of my body. Thì đầu tiên khi mà mới ngồi xuống thì mình cũng nguyện là kể từ bây giờ trong vòng 60 phút con xin nguyện là sẽ quan sát cơ thể mình. And then you make one round of relaxation. Và sau đó thì mình sẽ thư giãn cơ thể một vòng từ đỉnh đầu cho đến đầu ngón chân. And then you go to bones, to the skull. Và sau đó thì mình bắt đầu quan sát đến xương. Thì đầu tiên sẽ là hộp sọ. So these pictures I took from the software called Complete Anatomy. They are screenshots from the software. Mấy cái bức hình này là sư lấy trong một cái phần mềm chuyên về giải phẫu học. So this is the skull. It's good for you to know how the bones look like, how the muscles, internal organs, and so on look like, because that's what you observe. You do not need to know exactly how they look like, exactly what they do, but the more you know, the more interesting the practice is, and the closer you are to the reality. Thì mình cũng nên biết được cái xương nó như thế nào, cũng như cơ trong ra làm sao, hoặc là các nội tạng trong cơ thể trông như thế nào. Tất nhiên là mình không cần phải biết chính xác từng ly từng tí xem là nó trông như thế nào và nó chính xác là nó hoạt động như thế nào. Nhưng mà mình càng biết nhiều thì cái sự thực hành của mình nó sẽ càng trở nên thú vị và mình sẽ đến gần hơn với lại thực tại. So when you are observing your skull, first you can observe it as a whole. Đầu tiên là mình quan sát toàn thể cái hộp sọ. You can notice that although here is a jaw, then right behind the jaw there is no part of the skull. Cũng có thể thấy là ngay cái phần hàm, tức là ngay cái phần hàm dưới, xương hàm dưới, thì ngay đằng sau cái xương hàm dưới đó là nó trống, tức là cái phần hộp sọ nó không có gì ở đấy. Without the jaws, the skull is like a little ball. Nếu mà không có cái phần xương hàm dưới đó thì cái đầu mình tức là nó không có phần xương hàm thì cái đầu hộp sọ nó sẽ giống như một quả bóng tròn. What is behind the jaw is the spinal is the vertebral column. Đằng sau xương hộp, đằng sau cái phần xương hàm dưới là phần cổ, xương cổ. It's also called backbone. Cũng có thể là phần xương sống. Then
You can think of what is from below of the skull. From below. Đây là mặt cắt nhìn từ dưới lên. So there's this foramen magnum, which literally means big hole. Đó, mọi người thấy cái chỗ đỏ đỏ đó là một cái lỗ bự. And that's the hole through which your spinal cord goes. Cái lỗ đó là cái chỗ mà phần tủy sống, cuộc sống của mình bắt đầu. You can also notice that there is nothing, no bone which would fill up your lower jaw. Sẽ thấy là cái phần hàm dưới của mình nó không có xương nào nó nằm ở giữa cái hàm dưới đấy. Đó là cái hàm dưới của mình là nó rộng. So your lower jaw is empty in terms of bones. There are muscles though. Nên là nếu mà nói về xương thì hàm dưới của mình nó rộng, mặc dù là nó vẫn có chứa thịt với cơ ở trong đó. And by its basic shape, it resembles a horseshoe. Và nếu mà nhìn vào hình dạng thì nó giống như cái móng ngựa. There are teeth. Răng. So you may reflect on the teeth. Rồi mình có thể quán niệm trên răng. And if you do not have all of the teeth, or if they are not super perfect, you can that may help you to notice the impermanence in teeth through your own experience. Nếu mà hàm răng của bạn không được tốt lắm, hoặc là không có đầy đủ lắm, hoặc là có vấn đề gì với răng, thì bạn có thể thấy được, có thể quan sát được luôn cái sự vô thường xảy ra với chính hàm răng của mình. In the way how scriptures teach observing the body, they first start with those things that are most easy to observe as impermanent. Trong kinh điển khi mà trong kinh điển mà cái phần dạy quan sát về 32 phần của cơ thể thì sẽ nhắc đến những phần mà dễ quan sát cái sự vô thường đầu tiên, tức là mình đi theo thứ tự là cái phần nào dễ quan sát nhất thì đi đầu tiên. That means hair, body hair, nails, and teeth. Là gồm có lông, tóc, móng tay và răng. So it's good for you if you can observe the teeth together with their reality as you had to experience it during your body, during your life. Nên là bạn có thể quan sát cái hàm răng, tức là bạn có thể quan sát đến răng và chiêm nghiệm trên cái thực tại rồi cái hàm răng thông qua cái kinh nghiệm trong quá trình sống của bạn. So then you can think of the skull from inside. Tiếp theo là mình có thể quan sát đến cái phần bên trong của sọ. So here again you can see the foramen magnum, the big hole. Ở đây thì mình có thể thấy cái phần lỗ mà ở đó tủy sống với cột sống. You can also notice that the skull is made of several bones, not just from one bone. Cũng có thể thấy luôn là hộp sọ được cấu tạo từ nhiều mảnh xương chứ không phải là một cái mảnh xương liền nhau. And those bones do not have exact cut shape. Và những cái mảnh xương đấy nó không có, tức là cái phần cắt ấy, nó không có ngọt, nó không có phải là nó có thẳng. You can then think of your nasal bone. Có thể nhìn đến xương mũi. So here you see is a little that's called protrusion. Mọi người thấy cái phần đỏ đỏ đó không? Đó, phần đỏ đỏ bánh cả. And as you can see, your nose is not completely made of bone. Mostly it's just cartilage, but the upper part contains bone. Mình có thể thấy là mũi của mình nó không, cái xương mũi nó không có cái hình dạng giống cái mũi của mình, tức là nó không có nhọn
xuống, bởi vì cái phần dưới thật ra là nó là sụn và gân, còn cái phần xương mũi nó chỉ ngắn thôi. This is the nasal bone, how it looks from inside. So we are like looking from the front part, looking inside. How does it look like there? And it looks like this. Và đây là bên trong, cái mặt cắt bên trong của xương mũi. So these are the two nostrils, right? Nó lại thấy hai bên ống mũi, lỗ mũi. And this is from inside the skull. You can see here are tiny holes which guide nerves through. Những cái phần đậm màu là những cái lỗ nhỏ mà từ đó các dây thần kinh nó đi qua. Those nerves stick out from the inside, and they gather information about smells. Những cái dây thần kinh đó thì nó chui ra, tức là những cái dây thần kinh đó thì nó đi ra từ bên trong và nó là những cái cơ quan nhận biết mùi. Từ đó mình có biết được mùi, phân biệt mùi này mùi kia. Yeah, because this resembles a sieve, like a filter. It's called ethmoid bone. Ethmoid means like a sieve. Và vì cái này nó có hình dạng như một cái phễu lọc, thành ra nó được gọi thì thành ra cái tên của cái xương này nó cũng được gọi là giống như là cái xương lọc. S-I-E-V-E, filter. V-E. Did you get this here? Can I see? You need to press the button to see. Dạng cái dây. Tức là cái chữ ethmoid nó có nghĩa là giống như hình cái dây. Alright, so now we are as you have well explored the bones of skull, then you can proceed to the vertebral column or backbone. Sau đó thì sau khi mà mình đã quan sát cái hộp sọ kỹ rồi thì mình đi xuống phần cột sống. And you can notice how it's made of many small circular spiked bones. Và mình thấy cột sống là tức là nó được cấu tạo bởi nhiều những cái đốt sống nhỏ hình cầu, tức là hình vòng. So here you can see the spikes bigger. Ở đây thì mình có thể thấy cái phần gai của phần xương sống nó rõ hơn. It looks like this. If you look inside, there's the spinal cord going through. Mình nhìn vào bên trong thì nó sẽ là phần tủy sống. And this is how it looks like if you have there together with the discs. They're called cervical discs, literally neck discs, the discs of the neck. Theo như con hiểu nó là đĩa đệm này. Or they're called vertebral discs, the discs of the spine of the backbone. Đúng rồi, nó là đĩa đệm. So this picture is also from the software called Complete Anatomy, and you can see also what happens if there is spinal stenosis, herniated disc. So this is the case when some of the bones grow inside
and as they go inside the vertebral disc is damaged, and then it may actually rupture. Đây là trường hợp một cái xương nó sẽ bong ở bên trong và từ đó nó làm cho cái đĩa đệm nó bị lệch và nó không có xài được. So then you can notice also the spinal cord inside the vertebra. Ở đây mình có thể thấy phần tủy sống nằm trong cái xương sống. And this is how the neck looks like. These are the lymph nodes. Ở đây mình có thể thấy đây là cái phần cổ. Thyroid gland. So these glands are helpful for dealing with bacteria in the body. They're called lymphatic nodes. Lymphatic nodes and glands. Do you know that? Yeah. Lymphatic system. Dạ, thì tuyến yên là dạ đây là hạch bạch huyết. Dạ, thì cái hạch bạch huyết này nó sẽ là chỗ để kháng lại vi khuẩn, tức là nó tạo ra để kháng lại vi khuẩn. Some people who have too much difficulties with health might have these actually removed at certain point of their life. I don't know whether completely, but up to some point certainly. I don't know absolutely anything about that because I personally didn't have it, don't have that problem. But some of these lymphatic glands make troubles, so they are then removed at the hospital. Có một số người thì có vấn đề với lại nếu họ có vấn đề về hạch thì họ có thể bị cắt một phần hạch này đâu đó ở trong cuộc đời. So now we can continue to the clavicle. Clavicle is the thin bone which connects the shoulder with your neck. Dạ, cái này là đến xương quai tay. And the green one. And then we have the shoulder blade. Xương vai. You don't remember it? Xương bả vai. Xương trước là xương đòn. It's in dictionary. Oh, I didn't. But there will be so many words like that. You will need a dictionary. Xương đòn xương môi xanh là một. You can use this as a dictionary. It's really comfortable. So now we have the neck, and we have the clavicle, scapula, and now we can go through the hands. So there's upper and lower extremity. It's called extremity because it is outside the trunk. Xương tay ấy, thì có hai phần là ở trên và dưới, thì cả hai phần nó được gọi là cái phần ngoài của cơ thể, bởi vì nó là một phần đưa ra ngoài so với cái hệ xương trong người. You can notice that there is one bone for the arm, and then there are two bones for the forearm, the so-called radius and ulna, and then there are some smaller cubical wrist bones, and then the short phalanges of the hand, of the fingers. Ở đây thì mình có thể thấy là xương tay nó sẽ có phần trên là xương cánh tay, rồi là một
Còn đến xương dưới là xương chày với xương mát của xương tay thì nó sẽ thành hai. Ở đây nó hơi có cái núm ở đó không thấy, nhưng mà mọi người sẽ thấy nó là một cái xương, tức là hai xương ghép lại chứ không phải là một. Dạ, là xương chày và xương mát. Now it's good for you to notice how actually separated is the humerus, the arm bone, from the shoulder blade or scapula. Ở đây thì mọi người nên để ý là cái xương nguyên cái phần cánh tay, cẳng tay của mình, nguyên cái phần xương đó nó sẽ hơi tách ra khỏi xương bả vai và xương quay sang một chút. Chúng ta thấy ở đây. It is because it's hanging right under it and literally nothing protecting it around. It is easily sprained. Và bởi vì nó được treo lủng lẳng ngay dưới xương bả vai, thành ra và không có gì bảo vệ nó hết, thành ra là nó rất là dễ bị chặt. So from this, not only in this case, but in any other case, as you are observing impermanence, unsatisfactoriness, and not self in the body, you also reflect on the danger that the body can cause, such as pain and old age. Thì khi mà mình quan sát xương cũng như là quan sát các bộ phận khác của cơ thể, thì mình luôn, tức là mình sẽ quan sát luôn cái việc là những cái bộ phận đấy nó nguy hiểm như thế nào. Ở cái đoạn là nó có thể nó có thể mang lại cho mình đau đớn, nó có thể già đi. So these are the two bones of the forearm. So you have the bigger one is radius, and the smaller one is the thinner one is ulna. Thì xương tay cái phần dưới thì mình có thể thấy nó là gồm một xương to và một xương nhỏ. Thì nó gồm nó gọi là xương cánh tay và xương trụ. Then we have the wrist bones and the phalanges. Sau đó mình sẽ có xương cổ tay và Phalanges. xương ngón tay. Like finger bones. But phalanges are also in the foot, so finger toe bones. Xương ngón nói chung bởi vì nó dùng cho cả tay cả chân. So then we have the ribs. Rồi mình có xương sườn. You can notice the ribs and mình có thể nhìn quan sát cái xương sườn. chin. Where is Hussein? I don't know. He's upstairs. Can we have the battery for the laptop? It's there are two batteries I think in the bag, or one is outside. You can bring both of them. Hết điện, máy thầy hết điện.
So, as you are observing the ribs, khi mà mình quan sát xương sườn, you may notice that some of the ribs have the same or are totally protecting the lungs and heart, especially the lungs, while some of the ribs actually do not protect it. They are actually shorter. Thì mình có thể thấy một số xương sườn nó dài hơn và nó sẽ bọc và nó sẽ là cái mạch bảo vệ cho phổi với lại tim, đặc biệt là phổi. Còn một số xương sườn ở dưới thì nó ngắn hơn và nó không có ôm hết lấy bụng. So then, as you're looking at the ribs, you can observe hold the rib cage together with all of its parts. Khi mình quan sát xương sườn thì mình có thể quan sát toàn bộ cái khung sườn. And then you can move on to the pelvis. Sau đó thì mình chuyển qua xương chậu. And in pelvis, you can observe the hole in the pelvis. Mình có thể thấy cái lỗ ở trong phần chậu. In women, that hole is bigger for giving birth to children. Ở phụ nữ thì cái lỗ thì nó sẽ cái phần trống này nó sẽ to hơn để có thể sinh sản. In men, it's smaller. Còn ở đàn ông thì cái phần trống nó sẽ nhỏ hơn. You can also notice the different parts that make out the pelvis. Và mình có thể thấy luôn tức là xương chậu được cấu thành từ nhiều cái mảnh xương, nhiều cái phần xương. Including the tailbone. Là gồm có xương cụt. And then you can go to the legs. Rồi để mình quan sát tiếp phần chân, xương chân. So as you move on to the legs, you can notice that just like the upper extremity, the lower extremity of the legs consists of one bone at the femur, at the thigh. Thì xương chân nó cũng giống như con xương tay, là phần trên là xương đùi, rồi có một phần xương đùi. And then there are two bones for the calf, the so-called tibia, which is the thicker one, and then fibula, the thinner one. Và ở dưới cũng là gồm hai xương, là xương to là xương chày, còn phần xương nhỏ là xương rách. Usually when there is an accident with a leg injury, it's the fibula which is broken. Thì khi mà mình bị gãy chân thì thường là cái phần xương mát nó sẽ là bị gãy trước. Unlike in the upper extremity and the lower extremity, we have also a knee bone, so-called patella. Mình có cả xương đầu gối. So this is how the femur is attached to the pelvis. Ở đây mình có thể thấy là cái phần nối giữa xương chân và xương chậu. You can notice that it's not going directly straight down. That the femur bone has a shape of an upside down L. Ở đây mình thấy là cái phần xương đùi nó không có nối, tức là không có thẳng băng trực tiếp từ căn theo cái xương chậu thẳng xuống, mà là nó hơi lòi ra ngoài một chút, nhưng mà nó có hình chữ L luôn. And this is where the femur is attached in the pelvis. Và đây là cái phần mà cái xương đùi nối với lại xương chậu. This is the knee more in detail. Đây là chi tiết hơn về phần xương đầu gối.
These are the ligaments or attachments of the bones. Có những cái dây chằng để nối các xương lại với nhau. And now we are looking at the foot. Và tiếp tục là đến bàn chân. And you can see the ankle bones. Mình có thể thấy xương của cổ chân. Apparently, some people think that ankle bones are separate bones. Nhiều người nghĩ là mắt cá là một cái cục xương tách biệt. But in fact, both of the ankle bones, both the inside and of the outside, are parts of the tibia and fibula. Nhưng mà thật ra thì cả hai bên mắt cá của mình đều là một phần của xương chày và xương mát. So you see, there is not a separate ankle bone. It's part. This one is part of fibula, and this one is part of the tibia. Nên ở đây thì mình thấy là nó không có xương nào nó tách biệt ra, tức là mắt cá không phải là một xương tách biệt, mà một bên là của xương mát và một bên là của xương chày. Now, yes, here you can see closer how the knee bone looks like, and how the tibia is really thick, strong bone, while the fibula is very thin, fragile bone. Ở đây thì mình có thể thấy cái đầu gối một cách tàn cảnh hơn, cũng như là thấy cái xương chày, cái xương chày nó cứng, tức là nó to và nó dày, còn xương mát thì nó nhỏ, nó mỏng. Now, with the foot, you can, when you are reflecting on the bones of your foot, you can think of the empty space under the bones in terms of bones. Nếu mà khi mà quan sát xương thì mình thấy là ở ngay cái phần dưới của mu bàn chân ấy, là nó không có xương, tức là xương nó không có lấp đầy cái bàn chân của mình, nhưng mà cái bàn chân của mình đang nhìn thấy. Now, in case of wrists, there are those carpal cubicle bones, and now in case of the feet, there are the so-called tarsal cubicle bones. They are also like cubes, but in the foot. Thì cũng giống như xương tay, thì phần xương tay của mình, các phần mà xương cả, rồi xương móc, xương đậu, tức là những cái phần xương ở ngay cái phần mu bàn tay, thật ra là những cái phần xương hình lập phương, những khối lập phương nhỏ nhỏ nó ghép lại, thì ở với mu bàn chân nó cũng vậy. You can also notice how the heel bone is much bigger than the other tarsal bones. Và cái xương gót chân của mình nó lớn hơn các phần xương khác của bàn chân. And also notice how the tips of toes and the tips of how the tips of toes and the tips of fingers are actually quite sharp, quite pointed. Và mình có thể thấy luôn là thật ra thì cái đầu ngón chân và xương đầu ngón chân và xương đầu ngón tay thật ra là nó khá là nhỏ. Now you may like to know what is here in the empty space, so mostly it's fat and muscles. Thì cái phần rỗng ở cái phần đan bàn chân ấy, mà mình không thấy có xương thì phần đấy là gần như là mỡ và cơ gân. So this much is for observing the bones. Và bấy nhiêu là cho quan sát xương ạ. And when you have observed the bones, you can start observing the muscles. Mình quan sát xương xong thì mình chuyển qua quan sát cơ. Now, when you were relaxing your body, you were observing the muscles. Khi mà mọi người thư giãn thì mọi người cũng quan sát cơ. But you observed the muscles in a more conventional way, like top of the head, forehead, and so on. The muscles in reality are much more complicated. Nhưng mà mình vốn tức là từ bữa đến giờ là mình quan sát cơ, nhưng mà mình quan sát ở trên một cái thực tại thực tế thôi.
Còn về bản chất thực tại của cơ thì nó rắc rối hơn nhiều, nó phức tạp hơn nhiều. So in the beginning, it's good for you to know that there are three kinds of muscle. Đầu tiên thì mình cần biết là có 3 loại bắp thịt, 3 loại cơ. For example, namely the muscles of the bones, Đầu tiên là cơ của xương, thịt của xương. muscles of the heart, Bắp thịt của cơ của tim. and then the so-called smooth muscle. Smooth muscle, it's there. Yeah, smooth muscle. Cái này phải Can you TDF stress. Thì cơ thứ ba là cơ trơn. Yeah. Cơ trơn, chữ trơn là TRE. It's a kind of muscle. Nó nói chung nó một loại cơ. Okay, I will not go deeper into this because I'm mostly interested in skeletal muscle. But the smooth muscle, you may find it in the internal organs. It's much softer than the normal muscle, than the skeletal muscle. Sư không có đi sâu bởi vì cái mà sư muốn cho mọi người coi là cái phần cơ mà dính với lại xương, tức là cái phần, còn cái cơ trơn ấy thì mình sẽ thường tìm thấy ở trong nội tạng và nó rất là mềm so với các cơ khác ở trên cơ thể. When you are observing muscles, it's also good to know their structure. Khi mà mình quan sát cơ thì mình biết được cái cấu tạo của nó cũng thú vị. Muscles are made up of fibers. Cơ được hình thành từ những cái sợi cơ. And those fibers make up rods. You can see from this illustration that each muscle is made up of big groups of fibers, and those groups of fibers are also made of another groups of fibers, and those are also made up of tiny fibers. Tức là các sợi cơ thì nó sẽ hình thành bó cơ, rồi nhiều bó cơ nó hình thành cái bó cơ bự hơn, rồi nó cứ như vậy. So you can see here the word myo. Myo means related to muscle, and fibri is the Latin plural of the word fiber. I don't think this is not to be found in dictionary. This is a Latin word. Myo means muscle, related to muscle, muscular. And fibri is Latin plural from the word fiber. Ở đây dùng chữ myofibri thì chữ myo tiếng Latin nghĩa là cơ, còn chữ fibri là số nhiều của sợi. Nó tạo ra từ sợi cơ. So you start at the top of the head. Khi quan sát cơ thì mình cũng bắt đầu từ đỉnh đầu. And at the top of the head, you will see this aponeurosis. Aponeurosis it's not a muscle; it's a special kind of tissue which has some similarities with muscles, but it's not a muscle. Thì cái ở trên đỉnh đầu này thì thực ra nó không phải là cơ, mà nó là một tức là nó là những cái sợi mà nó hao như cơ, nhưng mà nó không phải là, tức là nó không có hoàn toàn giống như cơ ở các phần khác trên cơ thể. So when you relax the top of the head, then you can see here that all of this is what you're relaxing. Khi mà mình thư giãn cái phần đỉnh đầu ấy, thì đây là cái phần mà mình cần thư giãn, thì mình thư giãn đỉnh đầu. Then you relax the forehead. Rồi mình thấy đến cơ trán. So you can see the muscle of the forehead and how it is actually connected to the aponeurosis of the top of the head. Mình có thể thấy cơ trán nó nối trực tiếp với lại phần cơ đỉnh đầu. Then there are the orbicular
there's oris, which are the muscles around the eyes. Cơ vòng của mắt. Then there are, okay, I will speak about the nose later. Then there's, those were oculis. I need to remind. So here we have oculis, oculi, which means oculi means eyes. These are orbicularis oculis. So these are circular muscles of the eyes. Tức là cơ hình tròn ở quanh mắt. Then there is the orbicularis oris, which is the muscle around, which is the muscle which makes up most of the lips. Cơ môi. It is a single muscle which consists of the upper lip and lower lip. Cơ môi cả môi trên và môi dưới là một cái cơ hoàn chỉnh, tức là một cái cơ liên tục. You can also notice the different muscles that radiate from the lips. Mọi người có thể thấy là ngay phần môi ấy, thì sẽ có những cái bó cơ nó nối ra, nó nối ra xung quanh, tất cả xung quanh. And those help you to make different expressions by in different facial expressions. Và những cái bó cơ này là những bó cơ giúp cho mình có những cái biểu cảm trên mặt. So then the nasal muscles. Rồi đến cơ của ở phần mũi. So here you have a muscle of the nose. Then this is the upper lips muscle. They call it depressor septinasi. You know, is the muscle of the upper lip, of the above the upper lip or over the upper lip. Cái đấy là cơ ở ngay phần nhân trung. Most of the things I say you will be able to see, so you don't know, just check that. Alright, and then we have the chewing muscle, masseter. Rồi đến cơ hàm lúc mà mình nhai. This is one of the strongest muscles in the body. Đây là một trong những cái cơ khỏe nhất của toàn cơ thể. But even stronger is the tongue muscle. Nhưng mà cái cơ mà khỏe nhất và mạnh nhất, vô địch nhất của thân mình là cái lưỡi. So I will show you the tongue muscle. So here you can see this is the tongue muscle. Đây mình có thể thấy lưỡi. Tongue is in fact the strongest muscle in the body. Lưỡi là cái bó cơ mạnh, tức là khỏe nhất, hoạt động khỏe nhất ở trong cơ thể. These big yellow things that you see around are salivary glands, which are special organs that make saliva. Thì cái phần vàng vàng mọi người thấy là tuyến nước bọt. So you have salivary glands under your tongue and also on the sides of your close on the sides to the back of your cheeks. Ở đây mình thấy ở mình có tuyến nước bọt ở dưới lưỡi và tuyến nước bọt ở hai bên má. And the inner side of your cheeks is also lined with many tiny salivary glands. Và ngay cái phần dưới lưỡi của mình cũng nối với lại rất là nhiều những cái tuyến nước bọt này. So then, as you have reviewed the facial muscles, you can go proceed to the platysmas, which are large, flat muscles that cover almost all of your neck. Sau khi mình qua hết xương mặt rồi mình qua đến cơ mặt rồi thì mình đến cơ cổ. And yes, here it is. And the
sternocleidomastoids, which are quite long muscles stretching all the way from the from the cheeks all over to the, I think that's called sternum. Ở đây mình thấy hai bên có một cái phần cơ rất là dài nối thẳng, tức là nối dài suốt từ má cho đến cái phần ức. So how come that you have both? Well, these are under the, first you have these, and then these sternocleidomastoids are covered by the platysma. Thì cái phần cơ dài đó là được phủ ở bên ngoài bởi cái phần cơ cổ, với lại cơ cổ nối hết với phần bả vai, tức là nó khuất ở đằng sau, nó hình viên như thế. So these are the muscles of the back. Đây là cơ lưng. So here you see this is the trapezius. This is a large muscle of the back. Trapezius. Đây để con coi cái từ nó là gì? Cơ thang. And then you have these, I think it's called latissimus dorsi, another muscles of the back which help you to move with your body. Ngay cái phần dưới cái chỗ là đỏ, ngay phần sau tức là sau với lại dưới cơ thang là cái cơ mà để giúp cho mình cái cơ thể mình nó di chuyển, nó quay qua quay lại. There are of course much more muscles than those that I've been talking about and those that I will mention. For example, there are the so-called rhomboids, which are here. Cái cơ này nó phức tạp, tức là những cái mà sư chỉ cho mọi người xem thì nó chỉ là một phần rất là nhỏ, không có đầy đủ thôi, chứ còn cơ thì nó phức tạp lắm, nó nhiều lớp. So then we have the muscles of an arm. Và mình có cơ cánh tay, cơ ở bắp tay. So these are biceps, behind our triceps. Cơ bắp tay. And then we have the flexors and extensors, which help to flex and bend the hand and the wrist. Rồi đến cơ mà của phần hai cái xương của cái cánh tay ấy, thì một bên là giúp cho mình co vào, một bên giúp cho mình duỗi ra. So these are long muscles which serve for movement of the hand at the wrist. Hai cái cơ dài này là để giúp cho mình di chuyển từ cánh tay và cổ tay. So now this is a picture from Wikipedia. I'm going to show you the diaphragm. Ổ bụng. So the diaphragm is a muscle which is horizontally located right under your lungs. Đây là cơ màng trắng, là cái cơ này nó sẽ nằm ở ngay dưới phần cổ. Cơ đây là cơ màng trắng. And actually, it's the diaphragm that breathes. The lungs don't breathe, the nose doesn't breathe. It's the diaphragm that moves up and down and thus allows the sucking of the air and expelling of it. Thật ra thì cái cơ hoành này là cái mà thở, tức là mình không có thở, tức là phổi không có thở và bụng cũng không có thở. Và giờ là do cái sự chuyển động lên xuống, co bóp của cái cơ này là không khí nó được hút vào hoặc là nó được thải ra. So this is the inferior view, which means looking from down, from below of the diaphragm. So this is the diaphragm. Đây là cái hình mặt cắt ở bên dưới của cơ hoành. And the diaphragm has, as you can see here, some holes. This is Còn có thể với cái lỗ.
This is the hole for the heart. This is the hole for the digestive tube. This is the hole for vein, for vena cava. Okay, for vein. This is the sternum, and this is the backbone. Ở đây mình có thể thấy cái lỗ đầu tiên là cho tim, cái lỗ thứ hai là cho hệ tiêu hóa, và cái lỗ kia là trong mạch, động mạch, và hai bên có thể thấy nối với xương sống ở đằng sau. So now we are looking at the internal muscles of the abdomen. Bây giờ mình sẽ nhìn đến cơ của phần bụng. So this is called rectus abdominis. Ở đây là cơ bụng ạ, 6 múi ạ. But there is so much more to the abdominal muscles. I find the muscles of the back and of abdomen the most complicated. Tức là ở đây tức là ở bụng thì nó có rất là nhiều các thể loại cơ phức tạp. Thì hai cái phần cơ mà phức tạp nhất ở trong cơ thể là bụng với lưng. So the abdomen is actually covered also by another aponeurosis. You may remember aponeurosis from the top of the head, and there is another aponeurosis also here. It's a different kind of tissue, which is similar to muscle, but it's not a muscle. Thì ở cơ bụng cũng được bao bởi một cái tức là cái cơ nó, cái sợi cơ nó giống như sợi cơ ở trên đỉnh đầu ấy. Tức là nó là sợi cơ nhưng nó không có hoàn toàn giống như các sợi cơ còn lại, nó có màu trắng hay màu đỏ. You can see part of it painted here. So this is what's inside, and this part is what's actually outside. The aponeurosis is here pictured white. Cái phần màu trắng đó là cái phần cơ đấy, giống như cái phần ở trên đỉnh đầu ấy, và nó sẽ che hết cái phần lên trên luôn, nhưng mà ở đây thì người ta chỉ tô một phần để mình thấy cái phần bên trong. This is the big muscle, gluteus maximus. Đây là cơ bụng, cơ bụng là cơ. So you can see most of the bone is actually Đây made. là cơ mông. Yeah. You can also like check. Yeah, three sources. Okay, so this is the bum. So you can notice that most of the bum is made by muscle. It's so yeah, that's good to know. Dạ, mình có thể thấy là phần mông của mình toàn cơ là cơ. Rectus femoris, which is one of the strongest muscles in the thigh, I would say, and also the triceps, quadriceps. Sorry. Là cơ bắp đùi và cái cơ ở ngoài, tức là một cái cơ bên trong là cơ bắp đùi, cái cơ ở ngoài ấy, là một trong những có cơ thuộc lại hàng khỏe mạnh vĩ đại. Do you know how to say quadriceps in Vietnam? Tricep là bắp đùi đúng không ạ? Cơ bắp đùi. But this one, quadriceps. I think it's called quadriceps. Okay, never mind. So then we have the muscles in the calf. Bắp chân. This is the very prominent muscle, which you can easily feel if you check it out. It's called gastrocnemius. It's easy to find out if you squeeze your calf. Khi mọi người bóp cái phần, tức là bóp cái phần bắp chân của mình thì mọi người có thể cảm nhận cái cơ rất là rõ. And there are also the extensors and flexors which help you to move with your foot. Và nó cũng có hai phần cơ để mà mình duỗi chân vào và mình coi, duỗi chân ra và coi chân vào, chuyển động. And that's all for the muscles. Và đó là xong phần cơ. So now we are going to the last part, which are the internal organs. Và tiếp tục là phần cuối cùng là phần nội tạng. And I have here prepared some
some more information about the throat and the mouth. Ở đây thì sư có thể chuẩn bị thêm một số hình ảnh về vòng cổ họng và phần miệng. So the mouth, I showed it already previously. There's the tongue and the salivary glands. Hồi nãy sư có chỉ cho mọi người coi cái lưỡi với lại cái nước bọt rồi. And now this is this is the esophagus. Esophagus, E-S-O-P-H-A, esophagus and larynx together. Cuốn họng. So esophagus and larynx and pharynx and so on, these are tubes that help you breathe and swallow. Thực quản và phế quản giúp cho mình thở và mình nuốt. And here you can see the vocal cord. Yeah, so here you can see the vocal cords. Ở đây là mình có thể thấy thanh quản. The vocal cords are like two straight cut tissues which come close together, like close and open. Thanh quản thì nó là hai cái sợi thịt mảnh thôi, thì nó cứ đến, tức là khi nó rung thì nó tiến lại gần nhau, không phải tiến ra xa nhau. And as they close and open, because this happens very quickly, there arises a sound. Và vì nó cứ đóng mở một cách rất là nhanh như vậy thì nó sẽ tạo ra âm thanh, tạo ra tiếng mình nói. So if you ever thought that you have a beautiful voice, it's not because you have a beautiful voice, but it's because pieces of your bodily tissue are working. Nên là khi mà mình nghĩ rằng mình có một giọng hay, mình có một cái giọng nói nó hay, thì hãy nhớ rằng đây không phải là cái giọng nói của mình hay, mà là do các dây thanh. When there are people who do not have their own hand or their own leg, they are given a new hand, new leg from a different body, but their body doesn't want to accept. And these people have no power over the body to say, dear body, please accept the new hand, please accept the new leg. Hoặc có những trường hợp có những người mà họ không có mất tay hoặc là mất chân thì họ sẽ được cấy ghép tay và chân của người khác. Nhưng mà nhiều khi cơ thể nó không có chấp nhận, tức là nó không có chấp nhận cái bộ phận mới và nó sẽ đào thải. Thì bạn cũng không có thể ra lệnh cho cơ thể là cơ thể ơi hãy chấp nhận cái chân mới, cái tay mới để đi được. So you can reflect on your bones, muscles, fat, skin, and hair and body hair like that by scanning from the top of the head to the tips of the toes, always one time per each, and reflecting on their nature. Và như vậy mình sẽ quan sát bản chất của từng phần một từ trên đầu xuống dưới chân. Đầu tiên là xương, cơ, mỡ, da, lông và tóc, và mình sẽ đi từng phần từ trên đỉnh đầu cho xuống dưới đầu ngón chân. Và mỗi thứ mình chỉ đi một lần thôi. Then when you have reflected on the different layers of the body, you can move on to the internal organs. Và sau khi mình đã quan sát, tức là mình đã quét từng cái lớp một của cơ thể từ đầu đến chân rồi, thì mình sẽ tiếp tục đi đến nội tạng. You can notice the breath for a short while. Mình có thể quan sát hơi thở một chút, mình có thể nhận biết hơi thở một chút. And notice how it is dependent on the diaphragm and the lungs.
và mình sẽ nhận ra là cái hơi thở nó sẽ phải dựa vào cơ hoành và phổi, phụ thuộc vào cơ hoành và phổi. So you notice that the diaphragm and the lungs together make the breath, and without the diaphragm, without the lungs, you cannot make breath. Và mình có thể thấy là cơ hoành và phổi là thứ mà nó điều khiển hơi thở. Nếu mà không có cơ hoành hoặc là không có phổi thì mình sẽ không có hơi thở. So this is how the internal organs look inside, with the liver and the stomach and the large intestine. Ở đây là cái ổ bụng, mình có thể thấy được bao tử, thấy được đầu tiên là gan, rồi đến dạ dày, rồi đến ruột. Here is the gallbladder and the kidney. Có thể thấy thận, bàng quang. We will get to them in a while. Từ từ mình sẽ đi tới phần đó. So here is the heart. Đây là cái tim, cái phần là đạo là tim. So these the blue portions carry the unoxygenated blood to the heart and then to the lungs, and that which is red, the red things, this one and the purple one, they bring. You see, this is a smooth muscle. They bring the oxygenated blood throughout to vitalize the body. Mình ở đây cái phần màu tím là tĩnh mạch đưa máu, tức là đưa máu có oxy về đến tim và phổi. Rồi từ đó thì cái phần cái ống đỏ và cái ống hồng là cái mà đưa máu cho oxy đi đến các bộ phận trong cơ thể. So now you can think of the breathing system, or the blood circulation as a separate portion. So you would observe the breath, the lungs, the heart, and the veins with the arteries. You would observe the blood circulation system separately. So that consists of the breathing, which includes the diaphragm and the lungs, the heart and veins, arteries. Thì mình có thể quan sát cái vòng tuần hoàn, tức là vòng tuần hoàn của máu. Nó có một cái từ hay lắm, ngày xưa học sinh học còn tôi nhớ thì là không quên. Tức là nó sẽ bao gồm có cơ hoành, và đầu tiên là có hơi thở, cơ hoành, có phổi, rồi tim, các động mạch và các tĩnh mạch. And then you can think of the digestive system separately. Rồi sau đó mình đến hệ tiêu hóa, tức là mình sẽ quan sát các nội tạng theo từng hệ một. Hệ hô hấp. So you may start with the salivary glands in the mouth. Salivary glands, the glands that make saliva. Đầu tiên là mình sẽ bắt đầu với tuyến nước bọt. And then the stomach. Rồi đến dạ dày. Now you can see the stomach here. Vào đây mình có thể thấy hình ảnh của dạ dày. The stomach is lined with a stomach wall that provides with a stomach wall, and there are also stomach acids that help to digest, that help to make the food into nutrients. Thì trong dạ dày nó sẽ có thành dạ dày, và ở trên và có cả dịch dạ dày để giúp mình biến thức ăn thành chất dinh dưỡng. So here is a little video of. Ở đây là có cái Here's a little video of the stomach. video nhỏ và cái hoạt động của dạ dày.
Oh yeah. So this is how your stomach is churning. Thank you so much, friend. Tại đây mọi người có thể thấy cái cách mà bao tử hoạt động. See again. This is a video from YouTube. Đây là sư Trong ở trên YouTube ạ. So this is heart. Đây là tim. I don't have because I did it on the last moment, literally. I don't have it well in order, but I think you can understand. So first you would start with the blood circulation system, and there you would include the heart. The heart looks like this. So you have there some vertical ventricles and atria and so on, which help to pump the blood into the lungs and then into the system of the body. Ở đây mình có thể thấy cái ống để mà mình bơm máu, để mà tim nó bơm máu về phổi, rồi sau đó nó lại lấy từ phổi nó đi đến các cơ quan khác. Cái hệ hồi nãy mà lúc mà sư nói ban đầu là bao gồm có cơ hoành, tim, rồi phổi, rồi các mạch máu, gọi là hệ tuần hoàn, chứ không phải hệ hô hấp, tuần hoàn. So let me see whether we have the video where this is explained. Never mind, I had a video where you can easily see how it works, but somehow it didn't get into the presentation. No, it should be. It's not. So then this is the heart, how it looks like from outside. Đây là tim từ bên ngoài, mình nhìn nó sẽ không. So you can see the heart is beating like that, moving the blood to the lungs, taking it from the lungs, moving into the body, and so on. Mình có thể thấy tim nó co bóp để đưa máu về phổi, rồi lấy oxy, rồi sau đó lại co bóp để đưa máu về phổi, các bộ phận khác trong cơ thể. Here is a picture of how the heart, you can see also a lung at the back, how the heart is attached to the backbone. Ở đây mình có thể thấy cái tim nó sẽ nằm sát với lại xương sống, và ở bên ngoài sát với lại xương sườn là phổi.
Also, it's good for you to remember that there is a lot of fat around the heart. So when you are reflecting on the heart, also reflect on the fat which covers it. When you reflect on the heart, you also consider the fat which is covering the heart. Và ở xung quanh tim thì nó sẽ có rất là nhiều mỡ. Và khi mà mình quan sát đến tim thì mình nên quan sát luôn cả cái phần mỡ ở xung quanh tim này. So now you're back at the stomach. Đến dạ dày, quay lại với dạ dày. So the stomach looks like this. You can see how it is supplied by blood. Đây mình có thể thấy cái mạch máu của dạ dày. And this is, I think this is spleen, and this must be the. Cái phần màu đỏ đỏ đằng sau như là lá lách. Pancreas. So we have here spleen and pancreas. Lá lách và tụy. Both okay. So the spleen helps to filter the blood. Lá lách có nhiệm vụ giúp lọc máu. Then here you can see the stomach more from a close-up. Mình có thể thấy là hình gần hơn của dạ dày. And here you can see the gallbladder. The gallbladder supplies the body with bile, which is important for digestion. Túi mật nó sẽ cung cấp mật và cũng khá là quan trọng cho hệ tiêu hóa. And these are kidneys. Đó là thận. Cái hình trái đầu đỏ là thận. Now this is how your large intestine, that's this one, the big one, and the small intestine look like. Mình có thể thấy phần ruột, cái phần ruột to là cái phần màu đỏ ở trên, và phần ruột non là phần hồng hồng ở dưới. Now this picture is supposed to explain the smooth muscle. So I mentioned the skeletal muscle, the heart muscle, so-called cardiac muscle, and also this smooth muscle. So all of these surfaces are actually made of the smooth muscle. Hồi nãy mình có nhắc về ba loại cơ trong cơ thể, thì cái loại thứ ba là cơ trơn á. Thì tất cả những cái nội tạng này, cái bề mặt được cấu thành từ cơ trơn. Okay, so it's good for you to know that the stomach first expels the churned food into the small intestine, and only after it goes all the way through the small intestine, which may take 1 or 2 days, it moves to the larger intestine, the large intestine. Thì đồ ăn sau khi nó được co bóp bởi dạ dày thì nó sẽ được đẩy xuống ruột non, và cái quá trình di chuyển của đồ ăn ở trong ruột non sẽ khoảng từ 1 đến 2 ngày. Sau đó thì nó mới đẩy xuống ruột già. So now it's good for you to know that this small intestine has walls covered with so-called villi, which I think means hair. Cái
thành một ruột non thì nó có những cái sợi lông nhỏ nhỏ. But that's a special hair. That hair actually absorbs the nutrients from the digested food. Và những cái sợi lông và những cái sợi lông ruột này nằm ở trong cái thành ruột ấy, là thứ mà sẽ hấp thụ các chất dinh dưỡng. Sometimes, if the food is well digested, if it takes too long time, you may notice that also by the color of the feces. Mình có thể kiểm tra xem là thức ăn của mình có được tiêu hóa tốt hay không thông qua màu của phân. On the way through the intestines, there is old blood that I think supplied by the liver, which joins the feces. Những cái đồ ăn tức là sau khi được hấp thụ hết chất dinh dưỡng thì được thải ra thì sẽ được trộn chung với lại máu cũ mà được thải ra từ gan. And the feces and the digested food mixes up with the old blood. Và đồ ăn sẽ được trộn chung với cái phần máu này. And then altogether it makes up feces. Và tất cả trộn lại thành một hỗn hợp được gọi là phân. So if you find your feces to be black color, then that means that it took long time to the food and the blood to get through. Nếu mà mình đi phân mà mình thấy có màu đen ấy, thì tức là mình biết là cái quá trình di chuyển của đồ ăn ở trong cái phần ruột này nó hơi lâu. In case of women, if their menstruation blood is black, it has the same meaning. It just has been too long time waiting for being expelled. Và đối với người nữ cũng vậy, tức là khi mà mình thấy máu hàng tháng của mình nó màu đen ấy, tức là cái máu đen nó đã ở trong cơ thể quá lâu trước khi nó được tống ra ngoài, lâu hơn cần thiết. Now, in case if the feces are green, then that means that it took too short time to digest the food. Còn nếu mà mình thấy phân của mình có màu xanh, tức là cái quá trình tiêu hóa nó lại quá nhanh, tức là nó nhanh hơn mức bình thường. I personally don't know why would it be green, but my guess is that it's because there was not that much of blood joining that food, and that's why it's green. Cá nhân thì sư không có tìm hiểu tại sao cái phân, nếu mà mình đi phân kiểu phân sống hay là phân đen quá là có màu xanh, nhưng mà có thể là do lúc đấy mình không, tức là đồ ăn nó không có trộn với lại máu, thì đây là đi ra nó sẽ màu xanh. Healthy human beings excrete brown feces. Còn một người khỏe mạnh bình thường, hệ tiêu hóa phát triển bình thường thì phân sẽ có màu nâu. It may happen that you would have black or green one day or 2 days, but if it happens too much, it means something is wrong. Nếu mà các bạn đi phân màu đen hoặc màu xanh 1 đến 2 ngày thì rất là lâu, kiểu 1 đến 2 ngày. Nhưng mà nếu mà mình một thời gian dài và mình quan sát phân và mình thấy như vậy thì tức là mình có vấn đề của đi phân. So now I would like to show you a video of how does it look like inside the intestines. Cái video tiếp theo sẽ là bên trong cái ống ruột. So you know how does your body actually gets nutrients so that it can grow, so that it can keep its appearance. Qua đây thì mình sẽ hiểu được là cái cơ thể của mình rất là cần cái chất dinh dưỡng như thế nào để có thể lớn lên, để mình có thể duy trì cái thân, tức là những cái hoạt động của mình bây giờ. Your body changes apparently every 30 days. All of your body is totally new, not immediately but gradually, so there would be no part of your body older than 30 days. Thường thì trong vòng khoảng 30 ngày thì các tế bào trong cơ thể mình nó sẽ thay mới toàn bộ, tức là nó sẽ không thay ngay lập tức nhưng mà nó sẽ thay từ từ, tức là sau 30 ngày thì gần như là các tế bào trong cơ thể nó đã là một tế bào mới so với 30 ngày trước. And this is possible because you are feeding the body with the new nutrients, and those new nutrients will help to supply the old cells and therefore replace gradually the body with new cells. Cái tiến trình này diễn ra là bởi vì mình có hấp thụ chất dinh dưỡng
Và khi đó thì các tế bào cũ nó được cung cấp chất dinh dưỡng và nó đi tiếp cái quá trình hình thành các tế bào mới. So the fact that you have a body healthy is entirely dependent on the fact that it's changing every moment. It's dependent. It is because it is correctly changing every moment. Và cái việc là mình đang có một cái thân thể khỏe mạnh, nó phụ thuộc vào việc là các tế bào của mình nó được thay mới, nó được làm mới mỗi phút, mỗi khoảnh khắc. I think around 90% of the dust that you may sweep in your room is actually your old skin. Suy nghĩ là khoảng 90% những cái phần bụi mà mình quét được ở khi mà mình có được những vết nhà là từ tế bào chết, từ da chết. And if your body doesn't change correctly, there would be a lot of diseases. For example, there's the disease of discolored skin, when some people who have a darker skin have certain spots on their skin which are not of that color, they are of white color. Khi mà cái tiến trình thay tế bào này nó không diễn ra một cách đúng thì mình sẽ có một vài những cái bệnh, ví dụ như là có những người bị bệnh, có những người là trên da của họ sẽ có những điểm sáng hơn những cái phần còn lại, một kiểu màu trắng, phần còn lại màu vàng. So that's caused by the fact that the body is not exchanged enough rapidly. Và cái bệnh đó là vì các tế bào trong cơ thể này không có thay đủ nhanh. So the fact that your body is always changing is good to know, and all that happens because your intestines accept the nutrients from the food you eat. Và mình nên nhận, tức là mình nên biết được cái sự thật là tất cả trong cơ thể này nó luôn luôn thay đổi, và cái tiến trình thay đổi đó diễn ra là nhờ vào việc cái ruột mình nó hấp thụ chất dinh dưỡng mỗi ngày. So here you can see these are the intestinal walls, and these are the villi, the hair of the walls. Mình có thể thấy cái bên trong thành ruột và những cái lông ruột. That hair accepts the nutrients from the food, and it consists of these capillaries. Thì những cái lông này nó sẽ nhận chất dinh dưỡng từ trong thức ăn. So these capillaries have microvilli, like a tiny hair. Cái bề mặt của cái lông này là còn những cái lông nhỏ hơn nữa. Which increase the surface space, and thereby create more opportunity for receiving of the nutrients. Và nó có tạo nên quá nhiều lông như vậy là để tăng cái diện tích tiếp xúc và để cho cái việc hấp thụ đồ ăn nó được triệt để, hấp thụ chất dinh dưỡng được triệt để. So they can absorb carbohydrates, fats, proteins. Và từ đó thì mới có thể hấp thụ được tinh bột hay là mỡ hoặc là đạm. Now here you can see this is called sphincter. No, I'm not sure what's that. Yes, so sphincter, and sphincter is connected to anus. Yeah, that's what they say, you know, smooth muscle restricts the flow of urine and feces in the form of sphincter muscles, e.g. the internal anal sphincter. If I just read it, I would know it. And then there is another thing which is not included. And that's the rectum.
you can reflect on the rectum also as a part of your body which is not very necessary but may be helpful, and which in many healthy people actually brings a lot of pain. Yeah, so you can consider rectum. Rectum contains is a part of the intestine, which goes a little bit like it's like a rectum, R-E-C-T-U-M. So it's a part of the intestines, where a very, very small part of the intestines, where some of the bacteria that you may need for your body are stored as a reserve. Tức là ở trực tràng thì có một số những cái vi khuẩn, những cái lợi khuẩn ở trong mà mình cần cho cơ thể thì sẽ được giữ lại ở trực tràng. But sometimes it goes wrong and it is cut off in the hospital. Nhưng mà đôi khi mình bị, tức là khi mình có vấn đề với trực tràng thì mình sẽ, tức là phần đó sẽ bị cắt đi. So this is rectum. Sorry, this is the sphincter. Sphincter. Màu xanh lá cây là cơ thẳng. Sphincter is used to stop the feces from urine, and they say flow of urine and feces, but especially feces from escaping from the body at the time when you don't want them to escape. Nhưng cái cơ này nó có nhiệm vụ là giữ cho phân nó không có chui ra khỏi, tức là nó không có đi ra khỏi cơ thể khi mà mình chưa có sẵn sàng. But you know, sometimes it doesn't work correctly. Nhưng mà đôi khi thì cái cơ thắt này nó không có làm việc đúng, nó cũng có sai đấy. And we have kidneys. Và mình có thận. So there are two kidneys. The kidneys filter blood, and that and the impurities which are made, which are yielded by the kidneys and then flow to the urinary bladder. Thì thận sẽ lọc máu. Yes, the kidneys filter the blood. Dạ, sẽ lọc máu, và tất cả những cái gì mà mình muốn đào thải ra khỏi cơ thể thì thận nó sẽ đưa về, nó sẽ đưa vào trong tiểu. So these are the kidneys. These are the ducts which lead the urine toward the bladder. This is the bladder which keeps the urine before it's expelled from the body. Tức là hai thận thì sẽ có ống hối với bàng quang để giữ nước tiểu cho đến lúc mình sẵn sàng đi tiểu. It's very good to know how the kidneys work, because I find it interesting to know how the kidneys work. Sư thì cảm thấy cái việc là mình biết được là thận là về như thế nào đối với sư là thú vị. So the kidneys consist of small portions called renal pyramids. Renal means related to kidney. Pyramid is related to the shape that it has. Thì trong thận là nó gồm có 2, 4, 6, tức là nó gồm nhiều những cái khoang nhỏ nhỏ và có hình của cái hình tam giác, hình tam giác. And in these pyramids, there are the so-called nephrons with glomerules. These are all portions of these renal pyramids which help to filter the blood chemically. Thì trong những cái khoang này nó sẽ có những cái có một số
phần để nó lọc nó lọc những cái chất hóa học, những cái chất bẩn ra khỏi cơ thể, ra khỏi máu. So now I would like to show you the video of how the kidneys actually work. Đây tiếp theo là video cho mình thấy các thận nó làm những gì. So here you see the kidney, that portion which you saw. I cannot pause it, right? Or can I? I don't know how to pause and play. If I pause it and then play, it starts from the beginning. Never mind. Here. So here you see the kidney with the adrenal gland, where is stored the adrenaline. Here is the adrenaline hormone. Adrenaline. Okay, so now we are. Chỗ giữ adrenaline. Yeah, adrenaline. Adrenaline. And then here are the different ducts, the tubules. Now this is where the blood goes through. Đây là cái ống để máu nó dẫn máu. And as the blood goes through, the different impurities leave, the salts, water, waste. Tức là những cái chất bẩn nó sẽ thẩm thấu qua cái phần cái thành đó và nó đi ra ngoài. And that then travels by the different ducts. The water may still sometimes jump out into the bloodstream. Và trên cái đường đi qua cái ống ấy thì nước nó sẽ được lấy ra để giữ lại trong cơ thể. Tức là nó đi qua đó, và nước nó sẽ phát ra, nước sẽ ra. And this way it gradually finds its way into the bladder. Nước nó chạy ra ngoài, và từ từ đó là cái ống nó sẽ được đi vào ống của bàng quang. Chất bẩn nó đi vào ống. So now we are at the we are looking. Ureter, yes, that's right. Now we are looking at the bladder. Dạ, tiếp theo là mình đang nhìn thấy bàng quang. And when you finish reflecting on all of your internal organs, you can continue with the bodily fluids. Sau khi mình đã quan sát hết các nội tạng trong cơ thể rồi thì mình bắt đầu quan sát đến các chất lỏng trong cơ thể. So you consider the whatever fluids you know, namely saliva, sweat, blood, urine. Mình sẽ đi đến, tức là mình sẽ quan sát từng tất cả những cái chất lỏng mà mình biết, như nước bọt, nước mồ hôi, máu hoặc là nước tiểu. Tears, pus, the synovial fluid which you have, the joints, the oil of joints. Nó sẽ gồm có cả nước mắt, Tears, pus, you asked me that. mủ và các chất trần ở giữa các phần khớp. And you consider where does it arise and how does it look like. Và mình quan sát là xem là nó sinh ra như thế nào và nó trông ra làm sao. And as the last thing, you consider the brain. Và phần cuối cùng là não. So the brain
has the internal part and the outer part, which is the cortex. Não thì nó có phần bên trong và có phần bọc bên ngoài. And as you can see, the cortex consists of Vỏ não. Durama. Okay. Cerebral thoughts. Yeah, it consists of neurons. Não thì được hình thành từ những neuron thần kinh. The neurons in the cortex are 2/3 of all of the neurons in the brain. Cái phần những cái neuron thần kinh ở phần vỏ não thì nó chiếm 2/3 những neuron thần kinh ở trong não. So here you can see more of the brain, and here you can see these are veins which carry away the blood from which oxygen has been taken. Ở đây nó có những cái mạch máu, chúng ta thấy những mạch máu đưa máu oxy đi ra khỏi. Apart from oxygen, you also need sugar for the brain to work. Và não thì ngoài oxy ra, não còn cần chất đường, tức là chất đường để hoạt động. Junk food is particularly good for the brain to work. Thật ra thì những cái đồ ăn vặt nó lại khá là tốt cho não. It's not good for the rest of the body though. Nhưng mà nó lại không tốt cho tất cả các phần còn lại của cơ thể. Then these are the arteries, or how do you call it? Yes, arteries. Arteries which supply the brain with blood. Đây là mình có thành mạch, không mạch, artery, động mạch. Động mạch và tĩnh mạch. So we are now looking at the brain from below. Đây là mặt cắt từ dưới lên của não. This is the neck. You know, there you would have the spinal cord. This is the spinal cord. Đó là cổ và tủy sống. And then and the spinal cord, as you can see, is coming out from the brain. Và mình có thể thấy là tủy sống thì tức là đi ra từ não, xuất phát từ não. Now we are looking inside the brain on the internal parts of the brain. You see there are eyes. Ở đây là mình nhìn đây là bên trong não thì nó thấy mắt. Now this is the picture of the cortex. So cortex is like the outer part of the brain, but contains 2/3 of the neurons. And neurons is what makes you think. Cái phần đậm màu hơn là phần vỏ não, và phần vỏ não tuy là nó mỏng như vậy nhưng mà 2/3 số neuron thần kinh mà dùng mà từ đó mình có thể suy nghĩ được là sẽ nằm ở phần vỏ não này. Now, according to the scriptures, mind arises from the heart. Theo như kinh điển thì tâm mình nó sẽ xuất phát từ tim, sinh ra từ tim. But I would say that mind is dependent both on the heart and brain. Nhưng mà sư thì nói là thật ra tâm mình nó phụ thuộc cả vào tim lẫn não. If your heart doesn't work, then even if your brain works, there will be no thinking. Khi mà tim hoạt động, when the heart works, then if the brain doesn't work, then there is no thinking. If the heart doesn't work, then even if the brain works, there is no thinking. Khi mà tim hoạt động nhưng mà não không hoạt động thì nó cũng không có suy nghĩ nào hết. Và ngược lại, khi mà tim không hoạt động mà não hoạt động thì cũng không có suy nghĩ nào sẽ xảy ra hết. But I think in this case, what is very nice to know is the case of
heart, lungs, kidney and liver transplant. Nhưng mà trong trường hợp này thì mình có thể tức là mình có thể xem đến một số những cái ca cây ghép nội tạng như là cái ghép tim, cái ghép gan, cái ghép thận, cái ghép phổi. When people undergo these transplants of their organs, it is quite well known in the medical society that those people then report having the same tastes or even memories as had the donor of those organs. Thì người được hiến, tức là người được nhận nội tạng sau khi được, tức là theo như ghi chép ở trong y học thì những cái người mà nhận nội tạng sau khi được cấy ghép thì họ sẽ có những cái thì họ đôi khi là có những cái suy nghĩ hoặc là sở thích và cả suy nghĩ hoặc là ký ức của cái người đã hiến tạng cho họ. It's very interesting that, for example, the recipient of the organ previously never liked to watch football, never liked to ride a motorbike, and then after the recipient received the organs, for some mysterious reason started to like to watch football and ride a motorbike. Có những người mà trước đây khi mà họ chưa nhận tạng thì họ không bao giờ xem bóng bầu dục hay là không bao giờ lái ô tô, nhưng mà sau khi nhận nội tạng thì tự nhiên họ đột nhiên trở nên là thích bóng bầu dục và thích lái ô tô. But they didn't know that the donor likes those, and they didn't know anything of the donor anyway. They only found out that it's so strange that the desires changed of the person, and then when the recipient asked about the donor, to their surprise, they found that the donor actually had those desires. Nhưng mà thường thì người nhận tạng họ sẽ không có biết thông tin về cái người hiến tạng cho mình, nên là họ chỉ cảm nhận được là có một cái sự thay đổi trong những cái sở thích và những cái suy nghĩ hoặc là những cái hành động của họ mà thôi. Cho đến lúc mà họ hiểu, tức là họ tìm hiểu và họ hỏi về cái người hiến tạng thì họ mới nhận ra là cái người hiến tạng tức là có những cái sở thích mà mình thay đổi, tức là mình mới có. So for example, it has happened that a donor didn't want to, that a recipient didn't want to receive certain organs from a black person. Có những trường hợp là có một số người thì họ không có muốn nhận tạng của những người da màu. Because he was afraid that he might like hip hop. Bởi vì họ sợ là sau khi nhận tạng người da màu xong thì họ cũng sẽ thích hip hop. Finally, he received that organ. I think it was heart. Và sau đó thì cái người đó nhận tim, tức là nhận hiến tạng là nhận tim. And to his surprise, he liked classical music. He started to like classical music. Và sau khi được nhận tim thì cái người nhận này tự nhiên thích nhạc cổ điển của tiếng phòng. Never in his life he liked to listen to classical music, and after the transplantation, for a mysterious reason, he started to desire to listen to classical music, and he even played some of classical music in his head, although he never heard it before. Và sau khi nhận tạng tự nhiên người đột nhiên trở nên thích nghe nhạc cổ điển, mặc dù trước đây là không bao giờ nghe nhạc cổ điển, và thậm chí là còn có những cái giai điệu nhạc cổ điển nó còn vang lên trong đầu mà chưa nghe bao giờ. So then the recipient started to search for information about the donor. Thì sau đó thì cái người này mới đi tìm thông tin về cái người hiến tạng cho mình. And the recipient was very surprised when he found out that the donor, a black person, actually loved to, I think, play violin and listen to classical music all the time. Và người này rất là ngạc nhiên vì nhận ra rằng cái người hiến tạng cho mình là người da màu, nhưng mà ông lại rất là thích nhạc thính phòng và hay chơi violon, rất là hay chơi nhạc cổ điển và violon. So I think it's around 8 to 15% of cases of transplant when the patients, one way or another, start to have desires and memories of their donors
memories and desires which the recipients never had before. Có ghi nhận khoảng 8, tức là theo như thống kê thì sẽ có khoảng 8-15% những người nhận tạng đột nhiên thay đổi cái sở thích giống như cái người đã hiến tạng. So I think this is very important case, and it should be more investigated by the scientists, and that scientists should not be that much stubborn to think that they know everything. Thì tôi nghĩ đây là một cái con số khá là lớn để mà các nhà khoa học phải thực sự xem lại những cái kết luận của mình và hãy bỏ xuống cái sự cứng đầu của họ. Scientists certainly should admit that there are many things that they don't know, and therefore they should support universities in opening such subjects that would help the students to develop these unknown fields of science. Các nhà khoa học nên thừa nhận rằng có những thứ mà họ không giải thích được, họ không biết được, và tạo cơ hội cho cái sự phát triển của vũ trụ bằng cách là cho phép những cái tức là mở ra những cái trường hợp và cho phép những sinh viên có thể tìm hiểu thêm và phát triển thêm về những cái lĩnh vực mà chưa có giải thích được này. So because of the attachment to their views, science and thereby universities sometimes even prohibit opening subjects in universities that might help to find out the answer to these unknown questions. For example, the subject of consciousness. Và vì cái sự quá tin tưởng và quá tiếp mức vào những cái sự hiểu biết của mình, thành ra các nhà khoa học ở các trường đại học không có cho phép, thậm chí là cấm mở, tức là không có cho phép, không ủng hộ cái việc mở ra những cái ngành học, những cái môn học mà có thể giải thích được những cái vấn đề mà họ chưa giải thích được này, ví dụ như là học về thức. So there was a university in US where the students actually had to demonstrate to get the subject of consciousness taught at the university. March. So either march, demonstrate, or write down petition, whatever that was. Those students had to collect together and try to persuade the governing portion of the university to allow teaching about consciousness at the university. Dạ, có những trường đại học ở bên ở Mỹ thì cho phép sinh viên bày tỏ quan điểm, biểu tình hoặc là bày tỏ quan điểm, ký thỉnh nguyện thư để trường đại học sẽ mở ra một ngành học về thức. The subject of consciousness is not appreciated by scientists because scientists believe they believe that studying consciousness may get the students to some places which the scientists don't want to look at. Những nhà khoa học thì không ủng hộ cái việc là các sinh viên hoặc là học về thức, có môn học về thức, bởi vì họ lo rằng khi mà được học về thức là khi mà cái ngành học đó được mở ra thì họ sẽ bắt buộc phải nhìn vào những thứ mà họ không có biết, họ bắt buộc phải nhìn. Look at things that the scientists don't want them to look at. Và những cái nhà, bởi vì họ sợ rằng nếu mà khi mà sinh viên học về cái đó thì học về thức thì
tức là họ sợ rằng sinh viên sẽ nhìn vào những thứ mà họ không muốn sinh viên nhìn vào. So hopefully the younger generation will be strong enough to break through the bias and stubbornness of the modern scientific of the members of the modern scientific community and find out answers to unanswered questions. Mong là cái thế hệ trẻ sẽ vượt qua được những cái thành kiến và cái sự cứng đầu của khoa học hiện đại để có thể tìm ra câu trả lời cho những thứ mình chưa trả lời được. So according to the Buddha, it's the body that causes the mind to arise, and then according to the commentaries, to the great masters, monks, it is the heart which causes the mind to arise. Theo như Đức Phật thì cái thân này là so the body causes the mind. Cái thân này làm sinh khởi cái tâm, còn theo như trong phần chú giải thì tim là cái làm sinh khởi tâm, làm tâm sinh khởi. So today in Myanmar you will see a lot of great masters who agree that sometimes it's the brain which causes the mind to arise. Ở Miến Điện ngày nay thì có một vài vị thầy và một vài học giả đồng ý cho rằng tâm mình sẽ sinh khởi từ não. But I would suggest that we always go back to the Buddha's word and agree that it's the body which causes the mind to arise. Nhưng mà sư nghĩ rằng mình nên đi theo, tức là mình nên quay về và đi theo cái lời của Đức Phật nói, tức là cái thân này là làm cho tâm nó sinh khởi. So at this moment, I'm going to show you how the brain actually is creating electric impulses and how those electric impulses make up thoughts. Thì cái tiếp theo thì sư sẽ But these are physical things. That one is mental. That one impulsive means that there is impulsive behavior, that there is a stimulus and automatically the person behaves in one way. In this case, we are talking about impulses. That means that's plural. So one impulse is also. Okay, and together with electrical, does it make sense? No, they carry impulses. Thì cái sự ví dụ cái video tiếp theo thì sẽ cho mình thấy là các neuron thần kinh nó dẫn những cái xung điện nhỏ ở trong não và từ đó mình có suy nghĩ. So 2/3 of all neurons are here in the cortex, and the neurons look like this. Tại đây là hình ảnh của các neuron thần kinh. Thì 2/3 cái số neuron này sẽ là của các phần vỏ não. And the neurons gradually build trees as there are new and new, as there is new and new information coming through the senses. Và những cái neuron này nó sẽ phát triển tỷ lệ với lại cái số thông tin mình nhận được. So now you can see the video of how the neurons actually work. So the neurons are like this in a large network, and there are electric impulses coming through them. Và nó là một cái hệ thống rất là lớn và nó sẽ có những cái xung điện nhỏ nhỏ nó chạy qua những cái neuron thần kinh. Those the ends of the nerves are actually not directly connected,
you will see one zoomed in. Cái phần đầu của các neuron thần kinh thì nó không có trực tiếp nối với nhau. So you can see there's one end and another one. There is space between them. Tức là nó có khoảng cách giữa hai cái phần đầu neuron. And the other end accepts those electric impulses from the previous end. Và cái đầu này nó sẽ màu xanh, nó sẽ nhận cái sinh điện từ cái đầu màu đỏ. So there are millions and millions of impulses per second in the brain. Sorry, billions and billions. Có hàng tỷ những cái sinh điện như thế này trong một giây, chạy như một giây trong não. So this is a very much slowed down illustration. Cái này là sự quay chậm lắm đấy ạ. Yeah, this happens in your brain throughout your life, from the time your brain is conceived in the womb, until the time even after you pass away, even like 10 minutes after you pass away. Và cái tiến trình này nó bắt đầu từ lúc mà mình thụ thai ở trong bụng mẹ và nó kéo dài đến tận mình đôi khi là kể cả sau khi mình chết tận 10 phút. So scientists also don't understand how come that your brain works even 10 minutes after you pass away when it has no blood, no supply, no life. Các nhà khoa học cũng không thể giải thích được tại sao mà sau khi mình không còn máu, không còn oxy cung cấp lên cho não nữa và não vẫn hoạt động được 10 phút. So that's it. Dạ, đó là xong rồi đó. So I'm now going to summarize what you're going to watch, and it's very important that you're careful to remember. Bây giờ thì thầy sẽ gọi là tóm tắt lại hết một lần nữa xem cái tiến trình mình thực tập thì cái gì và mọi người nghe kỹ. So first, you make determination. Đầu tiên là mình ra một cái quyết định, một cái lời nguyện, không nguyện, nó mà ngồi xuống. Then you relax one time. Rồi mình thư giãn một vòng. From the top of the head to the tips of the toes. Từ đầu đến chân. Then you observe all the bones in your body from the top from the skull all the way until the tips of your phalanges in the toes. Và sau đó mình bắt đầu quan sát đầu tiên là xương từ đỉnh đầu, từ đỉnh của hộp sọ cho đến xương đầu ngón chân. Then you observe the muscles from the aponeurosis on the head all the way until the muscles that cover your toes. Rồi tiếp tục mình sẽ quan sát cơ và các bó cơ nó phủ đầu tiên từ trên đỉnh đầu, cơ từ trên đỉnh đầu quan sát dọc xuống đến cơ của ngón chân. Then you observe the fat. Fat is yellows, like white yellow. Fat is that what makes it soft. So if you ever wanted to touch somebody softly, lovingly, then remember that it is possible because of the fat which is under the skin. Và tiếp theo là phần mỡ nó sẽ phủ ở trên cơ. Thì mọi người đấy là khi mà mình muốn chạm vào cái gì hoặc là mình muốn chạm vào ai một cách nhẹ nhàng ấy, thì mỡ chính là thứ mà làm cho mình có thể chạm một cách nhẹ nhàng. So all these parts of the body that we find attractive are in fact just storages of fat. Và cái cơ thể của mình, tức là những thứ mà mình nghĩ là đẹp đẽ, là xinh đẹp ấy, thì thật ra nó chỉ là chỗ chứa mỡ thôi, con chứa mỡ. So you consider the fat from the top of the head to the tips of the toes. Mình cũng quan sát mỡ từ trên đỉnh đầu cho đến đầu ngón chân. Then you observe the skin with its different variations from the top of the head to the tips of the toes. Rồi tiếp tục mình sẽ quan sát da, sự khác biệt, tức là cái sự khác nhau của các loại da từ trên đỉnh đầu đến đầu ngón chân. Then the hair and body hair. Rồi đến lông và tóc.
So in this way, you have scanned through 5 layers of the body. Tức là đến đây thì mình đã quan sát 5 lớp của cơ thể rồi. Then you can move on to the internal organs. Và tiếp theo mình quan sát nội tạng. So first you consider the breathing and blood circulation. Đầu tiên là mình quan sát hệ tuần hoàn và hệ hô hấp. So the lungs, the heart, and the veins and arteries. Phổi, tim, động mạch. And then you can consider the digestive system, Rồi tiếp theo là hệ tiêu hóa. namely the salivary glands, Gồm có tuyến nước bọt, stomach. dạ dày. You may remember how the stomach works when it's churning. Mình có thể quán một chút về cái sự co bóp của dạ dày. The acids in the stomach and the bile. Dịch của dạ dày, dịch axit trong dạ dày. The small intestine together with its villi and microvilli. Ruột non với lông ruột non. Then the large intestine, which does not have the villi, but it still can separate water from the digested juices. Và đến ruột già thì tuy là ruột già không có lông nhưng mà ruột già cũng có trách nhiệm là hấp thụ lại nước cho cơ thể. The liver, Gan, gallbladder, gallbladder túi mật, pancreas, tụy. Yeah, pancreas also helps in digestion. Tụy cũng giúp cho mình tiêu hóa, tức là nó cũng hỗ trợ cho mình tiêu hóa. Gallbladder and liver purify the blood. Túi mật và gan thì giúp mình lọc máu. Then the kidneys. Thận. You can think of how the kidneys purify the blood from impurities. Có thể quán cái cách mà thận nó đã giúp rất là lọc máu khỏi những chất tạp chất. Bladder. Bàng quang. The rectum. Trực tràng. And then when you have finished the internal organs this way, up to the extent you know them, you can continue to the liquids. Và sau khi mình xong phần quan sát nội tạng, đến cái mức mà mình có thể, tức là mình cũng quan sát kỹ mức nào mình có thể, thì sau đó mình chuyển qua cách chất lỏng. And then so liquids, namely sweat, saliva, bọt, blood, máu, urine, tiểu, tears, mắt, pus, mủ, synovial fluid, và chất nhầy. and any other fluids that you're aware of. Và tất cả các thể loại chất lỏng mà mình biết. And finally, you move on to the brain and nerves all around the body. Và cuối cùng là não và dây thần kinh trong cơ thể. Now, eyes, ears, nose, tongue are not mentioned in the 32 parts of the body. Và các bạn thấy là có thể các bạn có thấy là mắt, mũi, tai nó không có thuộc về 32 thân phần của cơ thể. So you can consider them as part of the brain because their main function is that they carry the nerves, and the nerves then carry the impulses that make up consciousness. Vậy các bạn có thể quan sát những cái phần này: tai, mắt, tai, mũi, so ear, eye, nose, và lưỡi như là một phần của não, bởi vì cái nhiệm vụ của các giác quan này là mang dây thần kinh, tức là chứa những dây thần kinh để mang các xung điện rồi
rồi mang các thông tin về cho não để não xử lý, và từ đó mình có thức. Nerves totally proliferate all throughout your body, and all that happens in the body in terms of movement is done by nerves. So movement of muscles is also facilitated by nerves. Movement of your hands, legs, of your eyes, all that's because of muscles, but muscles are connected to nerves. Tức là dây thần kinh nó sẽ dàn trải khắp toàn bộ cơ thể, và tất cả những cái hoạt động mình có, những cái hành động mình có đều là nhờ có dây thần kinh. Mình có thể nghĩ là mình giơ tay, duỗi tay, đứng lên, đứng xuống là do cơ, nhưng mà cơ hoạt động cũng là nhờ có dây thần kinh. Apart from the parts of the body that you can move with through intention, there are also parts of the body which work without the need of your intention. Có những cái hoạt động của cơ thể, có những cái hành động của cơ thể là hoạt động là dựa vào cái tác ý mình có, nhưng mà trong cơ thể này cũng có những cái hoạt động mà hoàn toàn không có cần vào cái tác ý. For example, the stomach, the heart, the intestines. Ví dụ như là dạ dày, hay là tim, hay là ruột co bóp. All of these, in fact, move, but you do not have to make intention for that. Tất cả những cái bộ phận đó đều co bóp, nhưng mà mình không có cái tác ý muốn nó, tức là mình không có cái tác ý làm nó co bóp. Your just like your stomach is churning, just like your heart is beating, the intestines are always in movement. Giống như là tim lúc nào cũng đập, hoặc là dạ dày lúc nào cũng co bóp, thì ruột lúc nào nó cũng hoạt động như vậy. When you go for a gastrointestinal checkup in a hospital, one of the first checks that you will have is the check of your intestinal movement. No, your intestines move always. If they don't move, you're sick. Gastrointestinal checkup. Gastro means digestion, intestinal means intestines. So the checkup of your digestion and intestines. Thì khi mà mình đến bệnh viện để mà kiểm tra hệ tiêu hóa và kiểm tra cái nhu động ruột ấy, thì cái phần mà ruột này, tức là cái đầu tiên mà các bác sĩ kiểm tra sẽ là cái sự hoạt động, tức là cái sự chuyển động của ruột một cách liên tục này. So your intestines always move, and that's because there are nerves. Và ruột của mình lúc nào cũng hoạt động là nhờ có thần kinh. Okay, so even more briefly, you check first the 5 layers, then you check the internal organs, then the liquids, and then brain and nerves. Và tóm lại là đầu tiên là các lớp, sau đến nội tạng, rồi sau đến chất lỏng, và cuối cùng là não và thần kinh. So, good one. Chúc may mắn. Sa